Xin chào mọi người, mình là Chloe. Sau khi làm video cốt truyện Resident Evil 4 Remake thì nhiều bạn đã có thắc mắc rằng liệu giữa hai phiên bản thì có gì thay đổi hay không? Thì câu trả lời mà Chloe nhận được từ team mod đó chính là có và có rất nhiều. Vậy những thay đổi đó là gì? Hãy cùng tìm hiểu trong video ngày hôm nay nha. Resident Evil 4 Remake đã ra mắt và làm hài lòng tất cả mọi người. Dù bạn có từng chơi phiên bản gốc hay không thì đây vẫn là một trò chơi rất tuyệt. Tuy nhiên, với những fan hâm mộ kỳ cựu, có một thứ khác cũng khiến họ quan tâm không kém, đó là cốt truyện của bản làm lại năm 2023 có gì khác so với trò chơi gốc. Nếu có thay đổi thì những tình tiết đó là gì và ảnh hưởng thế nào đến mạch truyện chính của Resident Evil 4? Hãy cùng mod tôi tìm hiểu điều đó ngay bây giờ nhé. Giáo phái Los Illuminators. Sự thay đổi đầu tiên mà ta phải nhắc đến trong bản làm lại của Resident Evil 4 ắt hẳn phải là sự xuất hiện của giáo phái Los Illuminators. Trong bản gốc, những tội ác do Los Illuminators gây ra chỉ được thể hiện qua những con chữ. Những nạn nhân mà ta có thể trực tiếp nhìn thấy là Leon, Ashley và hai viên cảnh sát xấu số. Với bản làm lại, Capcom đã trau chuốt hơn với rất nhiều chi tiết nhấn mạnh sự ác ôn của phe phản diện. Cụ thể trong đoạn mở đầu trò chơi, ta sẽ thấy cảnh tập đoàn dị giáo này đang thực hiện nghi lễ tổ chức hiến tế một cô gái vô danh tội nghiệp, mặc cho cô ta cố gắng vùng vẫy trong tuyệt vọng. Nhưng nếu bạn nghĩ chỉ đến đó là hết, thì hãy chú ý vào đoạn đối thoại của hai viên cảnh sát với Leon ở đầu trò chơi. Qua nội dung cuộc đối thoại, ta biết rằng có rất nhiều người đã mất tích khi cố tiếp cận ngôi làng kỳ dị này. Điều đó đồng nghĩa không chỉ cô gái ta thấy trong đoạn mở đầu, mà còn có rất nhiều người khác đã trở thành vật hiến tế đẫm máu dưới bàn tay của đám dị giáo. Không chỉ những kẻ đứng đầu dị giáo, mà đến cả đám dân làng thiện lành được Los Illuminators Team Las Plagas vào người cũng tàn bạo chẳng kém. Trong phiên bản năm 2005, sau khi đưa Leon đến gần ngôi làng, hai viên cảnh sát đi cùng anh sẽ lái xe rời đi. Tất nhiên dù sau đó cả hai đều toi mạng, nhưng ít ra ta không cần nhìn thấy cái sự thảm thiết đó. Nhưng ở bản làm lại thì hai anh chàng xấu số này có nhiều đất diễn hơn thế. Cụ thể, một người thì bị vứt xuống hầm trong trạng thái thất khiếu chảy máu. Người còn lại thì nhẹ nhàng hơn, chỉ bị mất cái thủ cấp và trở thành mồi cho thủy quái dưới lòng sông mà thôi. Nghĩ cũng nhàn, xuất hiện chút xíu rồi trả vai, nhưng ai cũng nhớ cái cách mà họ ra đi thanh thản. Không chỉ thế, Capcom cũng đã tăng trí thông minh cho đám dân làng, ít nhất là đủ để Leon phải tim đập chân run và đề phòng cảnh giác bất cứ lúc nào. Đặc biệt, phải kể đến phân đoạn Leon và Ashley đụng độ đám dị giáo trong lâu đài Los Illuminators. Không chỉ phải đề phòng ở mặt đất, Leon còn phải tránh né những đòn bắn của kẻ địch ở những nơi cao. Khác hẳn với cảnh đánh nhau hơi bị ao trình khi địch bắn nỏ, còn ta thì chơi súng như năm 2005. Sự phát triển về mặt khoa học kỹ thuật của ngôi làng dị giáo sau 18 năm còn được thể hiện rõ qua phân cảnh đám dân làng lừa Leon vào bẫy solo với con quái vật El Gigante. Nếu vào năm 2005, từ việc đóng cổng, mở cổng đến thả quái vật ra đều được thực hiện thủ công, thì năm 2023, dân làng đã được chuẩn bị hẳn cửa tự động để bẫy Leon. Không cần phải kéo El Gigante như dắt chó đi dạo nữa. Có những chi tiết hồi đó thấy cinematic, mà giờ nhìn lại cảnh dân làng lôi con El Gigante đó ra rồi bị nó gõ như con năm 2005. Một tôi có thấy buồn cười kiểu gì hết. Đương nhiên, đang sẵn nói về Los Illuminators thì ta không thể không nhắc đến Osmond Saddler, kẻ đứng đầu giáo phái trong Resident Evil 4. Có vẻ nhờ nhà phát hành cho mấy tên đàn em thông minh hơn, nên vai diễn của Saddler trong bản làm lại cũng nhàn hơn bản gốc. Nếu để hình dung thì một tôi cảm thấy Saddler trong bản 2005 như kiểu con mẹ nữa, việc gì cũng tới tao vậy. Ai chặn Leon và Ashley đang bỏ trốn? Saddler. Xử lý Louis, Saddler và Ashley vẫn là Saddler. Riết rồi mình làm con boss mà cứ như mình làm ô xin của đám đàn em không bằng. Việc gì cũng tới tai mới xong được, còn đám đàn em thì chỉ giỏi ăn tàn phá hại. Nhưng sau 18 năm, vị trí làm trùm cuối của Saddler đã được khẳng định khi gã hầu như chẳng phải nhúng tay vào bất cứ việc gì, chỉ cần giao toàn bộ quyền xử lý cho Ramon và Krauser. Còn mình thì lâu lâu xuất hiện để kè Leon mà tăng độ khó cho game là đủ rồi chờ đến cuối game ra luôn một lần cho nó máu. Cá nhân một tôi thì thích cái cách xây dựng Saddler trong bản làm lại hơn, vì so với năm 2005, gã đã trông giống một tên trùm cuối nguy hiểm và bí ẩn. Ashley Graham đáng yêu hơn. Nếu trong bản game năm 2005, Ashley được xưng tụng là một cục tạ di động chỉ biết ăn rồi báo, thì sang năm 2023, cô nàng đã mang đến cho game thủ nhiều trải nghiệm thú vị hơn. Là con gái tổng thống, nhưng không phải kiểu tiểu thư chỉ biết cầm ràm chờ Leon bảo vệ. Chẳng hạn như trong lần đầu gặp gỡ Leon, Ashley của bản gốc chỉ biết chạy ra xa và ném một cây củi về phía Leon. Thì ở bản làm lại, cô nàng tiểu thư của chúng ta đã dũng cảm đến mức cầm hẳn cái giá nến để phang Leon luôn. Sau khi thấy đánh không lại, cô nàng đã chẳng ngần ngại bỏ chạy để giữ mạng cho mình. Ở một phân cảnh khá nhỏ khác, khi Ashley ho ra máu do ảnh hưởng từ ký sinh trùng Las Plagas, cô nàng của năm 2023 đã vô cùng bình tĩnh, nghe Louis giải thích về những gì đang xảy ra với cơ thể, chứ không phải hoảng loạn rồi bỏ chạy một cách ngáo ngơ như năm 2005.
Có thể thấy sau 18 năm, Ashley không chỉ trổ mã thay đổi về mặt ngoại hình, mà cả tính cách của cô nàng cũng được thay đổi để phù hợp hơn với hình tượng phụ nữ thời đại mới. Điều này đã giúp cho nhiều game thủ cảm thấy thích Ashley hơn năm 2005, trong đó có cả tôi. Thêm vào đó, trong bản làm lại này, Capcom thực sự rất ưu ái Ashley khi cho cô nàng rất nhiều cảnh hành động để trợ giúp Leon, đặc biệt là phân cảnh Leon bị nhốt trong lồng sắt. Nếu Ashley năm 2005 chỉ biết đứng đực ra đó, hô hào cổ vũ, thì Ashley năm 2023 lại chủ động đi tìm chìa khóa giải cứu Leon. Có một phân cảnh được làm lại của Ashley mà Motor vô cùng thích, ấy là khi Sadler điều khiển Las Plagas trong cơ thể của Ashley. Ở phân cảnh trong năm 2005, đây chính là đoạn mà Ashley phát hiện mình ho ra máu rồi mắc bẫy của đám Lost Illuminators. Còn ở năm 2023, hành động của Ashley xuất phát từ việc cô nàng bị Sadler điều khiển, tự kề dao vào cổ mình để khống chế Leon, buộc anh không được đến gần rồi tự chui vào bẫy. Phân cảnh Ashley cướp con dao của Leon và đâm anh ta thực sự vô cùng ấn tượng. Tuy đang bị Sadler điều khiển, nhưng qua hành động đó ta thấy được cô không đơn giản là một tiểu thư chân yếu tay mềm. Đến phần kết của bản làm lại, khi Ashley mời Leon về làm việc cho mình, chính Leon cũng khẳng định Ashley không cần anh. Bởi qua cuộc hành trình, Ashley đã khẳng định cô có thể tự bảo vệ tốt chính mình. Có thể thấy, từ một cô tiểu thư yếu đuối, đỏng đảnh và cực kỳ tạ, Ashley năm 2023 đã có nhiều màu sắc hơn. Dù vẫn là một con gái yếu đuối đó, nhưng Ashley chứng tỏ khi cần thiết mình vẫn đủ can đảm để đối mặt với thực tế khắc nghiệt. Đương nhiên nếu xét về sự hữu dụng thì không thể so sánh Ashley với Ada được đâu. How to so sánh một thiên kim tiểu thơ và một điệp viên xuất sắc đến mức Albert Wesker còn phải dè chừng. Và bạn thấy đấy, với một cô tiểu thư nhà giàu con gái tổng thống thì với những gì mà Ashley thể hiện trong bản remake cũng nên được xem là vượt chỉ tiêu rồi. Nên đâu phải tự nhiên mà sau khi chơi xong Resident Evil 4 Remake có nhiều anh em đã chuyển từ ghét sang sim Ashley đâu. Luis Serra cũng bớt vô dụng hơn. Trong bản làm lại, Luis hẳn là nhân vật đã để lại cho tôi nhiều cảm xúc nhất vì những thay đổi của anh. Chúng ta đều biết rằng Luis là người đã giúp cho giáo phái Lost Illuminators nghiên cứu ra Las Plagas và có giao dịch ngầm với Ada. Nhưng anh ta cũng là người đã hỗ trợ Leon và Ashley trong suốt nửa đầu trò chơi. Mà nói ra thì cũng tội Luis thiệt. Nếu trong bản năm 2005 anh chàng chỉ bị nhốt trong tủ, thì ở bản năm 2023 Luis được ưu ái nhét thẳng vào bao bố và quăng xuống một đống đổ nát. Tuy nhiên, trong bản làm lại này ta thấy Luis trở nên phong trần và đáng tin cậy hơn. Chẳng hạn như trong phân đoạn đánh bại tên dân làng định làm thịt họ, thay vì chỉ mình Leon cân hết như cũ. Lần này Luis đã hợp tác cùng Leon, cho ra một màn hợp tác combat cực kỳ ăn ý. Thêm vào đó, sự hậu đậu và lông bông của Luis ở bản gốc cũng đã không còn nữa rồi. Cụ thể, chi tiết Luis làm rơi thuốc của Leon và Ashley vào năm 2005 đã bị xóa bỏ. Thêm vào đó là những phân cảnh Luis giúp đỡ Leon trên hành trình tìm kiếm Ashley. Chính điều này đã làm cho chúng ta có thêm thiện cảm với anh chàng lãng tử trong có vẻ cà lơ phất phơ này hơn bao giờ hết. Và khi tình cảm nó đạt đến đỉnh cao thì cũng là lúc Capcom cho người chơi những nhát dao chí mạng. Vào khoảnh khắc Luis chỉ vừa thừa nhận về thân phận thực sự của mình, Leon mở lòng với anh ta xong, thì Luis đã bị đâm một nhát từ đằng sau. Nhưng nếu trong bản gốc, người kết liễu Luis là Sadler thì ở bản làm lại, người trực tiếp lấy mạng anh ta lại là Krauser, kẻ đã phản bội Leon. Năm 2005, cái chết của Luis diễn ra một cách chóng vánh, không để lại nhiều cảm xúc. Thì trong bản làm lại, phân cảnh này khiến nhiều game thủ phải rơi nước mắt, nhất là khi Luis vẫn cố bắn một phát súng giải nguy cho Leon dù trong tình trạng thập tử nhất sinh. Thậm chí đến tận khi sắp nhắm mắt, Luis vẫn không ngừng lo lắng cho Ashley đang bị giam. Điều đó chứng tỏ dù chỉ trong một khoảng thời gian ngắn ngủi, nhưng Luis thực sự đã xem Leon và Ashley là hai người bạn của mình. Và ngược lại, khi Luis rút hơi thở cuối cùng, Leon đã chào tạm biệt anh ta bằng sự tôn kính, gọi Luis là một kỵ sĩ thực thụ. Còn Ashley, sau khi được Leon cứu tỉnh dậy, cô cũng vội vã hỏi về Luis và tỏ ra bàng hoàng khi biết anh ta đã qua đời. Cô sau đó đã nắm lấy tay Leon và tuyên bố họ sẽ cố gắng rời khỏi nơi này vì Luis. Hai chi tiết này chứng tỏ rằng không chỉ Luis mà cả Leon và Ashley cũng đã xem anh như một người bạn thật sự. Ada Wong đã không còn quyến rũ. Nếu những gì mà tôi liệt kê vừa rồi là những thay đổi tích cực của bản làm lại được cộng đồng game thủ đánh giá cao, thì Ada Wong là phần còn lại của thế giới. Vì một bộ phận lớn người chơi cảm thấy rất không hài lòng với Ada bản làm lại, thậm chí họ còn nói rằng Ada là điểm tệ nhất của bản 2023. Nếu bạn không biết, thì kể từ Resident Evil 2, Ada đã được xem là một biểu tượng của dòng game và thường được cánh game thủ gán ghép với Leon. Tuy nhiên, rất nhiều game thủ đã bày tỏ thất vọng khi không còn được thấy Ada trong bộ váy đỏ đặc trưng nữa. Theo vào đó, Ada lại mặc một chiếc áo len kín cổ và quần dài. Tuy nó làm cho Ada trông có vẻ linh hoạt, phù hợp với thân phận điệp viên hơn và cũng phù hợp với logic của cốt truyện nữa. Nhưng nhiều người vẫn bày tỏ họ vẫn thích thấy Ada múa may trong bộ váy đỏ hơn. Ada trong bản làm lại thì đẹp đó, nhưng nhiều người lại cảm thấy cô nàng quá mờ nhạt và thậm chí còn mờ nhạt hơn cả Ashley. Dù không thể thừa nhận những phân cảnh đánh nhau có mặt của Ada được Capcom làm rất là đẹp, cũng rất quyến rũ nha, nhưng dù đã được bơm ngực thì bộ áo len vẫn làm cho cô nàng bớt hút mắt hơn hẳn bản gốc.
Nhưng đó không phải là lý do duy nhất khiến cho nhiều game thủ cảm thấy không thích Ada bản lặp lại. Mà lý do khiến họ bất mãn nhất chính là vì Ada năm 2023 có chất giọng quá già, không còn sexy và bitches như bản gốc nữa. Đó là chưa kể đến rất nhiều phân cảnh lăn lộn cướp súng hay tương tác giữa Leon và Ada ở bản gốc đã bị cắt, khiến cái thuyền này còn chìm hơn hẳn so với tương tác tình tứ như Leon và Ashley. Điều này đã vô tình làm Ada chẳng còn ngầu được như trong bản gốc nữa. Ngoài ra, phân cảnh cuối khi Ada chĩa súng vào người phi công yêu cầu chuyển hướng máy bay được thêm vào bản làm lại đã khiến cho rất nhiều game thủ tò mò rằng liệu đây có phải là một điềm báo Ada và Leon sẽ về chung một nhà trong tương lai, và ước mơ dự đám cưới của cặp đôi này có lẽ không còn xa vời nữa. Cuối cùng, nếu đã chơi Separate Ways trong bản gốc thì bạn sẽ thấy có vài phân cảnh trong phần Separate Ways được đưa vào bản làm lại, chẳng hạn như phân cảnh Ada nói chuyện với Louis về việc trao đổi Amber. Nhưng Capcom cũng rất thông minh khi không đưa vào hoàn toàn để tránh làm loãng mạch truyện chính của trò chơi. Thì nhiều game thủ đồn đoán rằng Capcom chắc chắn đang muốn vòi thêm tiền cho phần Separate Ways của Ada này mà. Và chưa để Capcom kịp làm điều đó, một game thủ đã up hẳn bản mod giả lập làm Ada cho các anh em mê đắm cô nàng trải nghiệm luôn cho đỡ ghiền. Nhưng với những đánh giá như vậy về Ada thì mong là nếu có một phần game riêng của Ada, hy vọng Capcom sẽ cho bộ váy của cô nàng tái xuất giang hồ để xem nó có làm Ada của ngày hôm qua trở lại hay không nhé. Và đó cũng là những tình tiết đã thay đổi trong bản làm lại. Đương nhiên là Mọt tôi chỉ liệt kê ra những tình tiết về các nhân vật mà Mọt nghĩ là chủ chốt mà thôi. Và còn rất nhiều những tình tiết được thay đổi mà Mọt vẫn chưa liệt kê hết được. Nên là nếu anh em còn nhớ ra tình tiết nào được đổi mới thì hãy bổ sung thêm bên dưới phần bình luận và chúng ta cùng trao đổi nha. Giờ thì tôi là Mọt Game. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye. Như vậy là Capcom đã chỉnh sửa một số chi tiết trong cốt truyện và điều đó làm cho mọi người cảm thấy hài lòng hơn vì nó khiến cho Resident Evil 4 trở nên thú vị hơn. Và thứ ba ngày 4 tháng 4 sẽ là chuyên mục điểm tin. Mọi người hãy cùng Chloe điểm qua xem làng game tuần vừa rồi có gì hấp dẫn không nha.